Tập trước, nhờ kinh nghiệm bán hàng kiếp trước, tôi bán xiên que chiên. Quầy hàng nhanh chóng chật kín người. Mau nhìn kìa, xiên que chiên ở ngay kia. Mọi người nhanh lên nào. Ha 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 ha. Trương Tiểu Nguyệt, xiên que chiên này ngon thật vậy sao? Tất nhiên rồi. Tôi chưa bao giờ ăn xiên que chiên nào ngon thế này. Ông chủ, tôi cũng muốn một phần gà rán. Tôi cũng muốn một phần. Loại siêu cay ấy. Nhìn những xiên que chiên hấp dẫn thế này, ai nấy đều bắt đầu thấy háo hức. Ông chủ, tôi cũng muốn chọn vài xiên que. Ông chủ, tôi muốn một phần gà rán hơi cay. Trước quầy hàng náo nhiệt, gia đình ba người phân công rõ ràng. Dù bận rộn nhưng chẳng hề dối. Đến hơn 2 giờ chiều, hàng đã bán hết sạch. Ba mẹ ơi, hôm nay chúng ta kiếm được 662 tệ Nam Hào. Trừ đi 230 tệ tiền nguyên liệu. Và 300 tệ mua xe 3 bánh. Hôm nay lãi dòng 132 tệ Nam Hào. À Giao Ngốc ơi, con nói xem hôm nay chúng ta kiếm được bao nhiêu nào? À Giao, con tính nhầm rồi hả? Dù hôm nay buôn bán đúng là khá tốt, nhưng Lý Thục Phân chẳng thể ngờ. Không chỉ kiếm lại hết vốn, mà còn lãi hơn 100 tệ. Không tính nhầm đâu, đúng là từng này thật. Ba mẹ ơi, mới có vậy mà đã là gì? Chúng ta còn mục tiêu lớn hàng chục triệu nữa cơ. Đợi cả nhà vừa dọn quầy về nhà, Lý Vệ Quốc ghé tới. Vệ Quốc, sao cậu lại đến đây? Nghe ba mẹ kể, hôm nay cậu với chị cả đã ra ngoài bán hàng. Buôn bán thế nào? Có cần giúp gì không? Buôn bán tốt lắm. Hôm nay ngày đầu khai trương, đã bán sạch mọi thứ luôn. Nghe vậy, Vệ Quốc hơi bất ngờ. Thật không chị? Chị với anh rể và anh Giao vừa đến kinh thành. Tôi làm em cũng chẳng có gì nhiều để giúp. Tiền không nhiều, chị cứ nhận, coi như chút lòng thành của tôi. Chuyện này đừng nói với Tiểu Liên. Cô ấy sẽ gọi điện mắng tôi mất. Vệ Quốc, cậu đổi điện thoại mới à? Ừ, cái cũ hơi lắc, nên tôi đổi cái mới. Thế cái cũ đâu rồi? Cái cũ thì tôi bán ngay trên Son Siwan, họ tới tận cửa thu. Bán được hơn 2.400 tệ. Giá bên họ hợp lý lắm. Thanh toán nhanh gọn lẹ. Bây giờ Xuân Siwan còn thu cả máy ảnh, drone, đồ chụp ảnh lẫn túi envy, đồng hồ xa xỉ nữa. Thừa lúc đồ cũ còn giá. Thu mua đồ cũ thì tôi khuyên dùng Xuân Siwan. Cậu ấy biết chị cả với anh rể vừa đến kinh thành, cần người giúp đỡ. Tối nay cũng vừa tan làm sớm. Nhân lúc Trịnh Tiểu Liên không ở nhà, cậu ấy mới chạy qua. Yên tâm, chuyện này tôi không nói với Tiểu Liên đâu. Chị nhận tấm lòng của cậu rồi. Nhưng tiền này chị thật sự không nhận được. Sau này cậu còn nhiều chỗ cần dùng tiền. Không được đâu. Chị cả, chị phải nhận số tiền này. Chị em trong nhà phải giúp đỡ nhau chứ. Nếu chị không nhận, tức là trong lòng không coi tôi là em. Thế cậu ngồi chút đi. Tôi chiên ít xiên bò. Cậu với anh rể uống chút rượu. Thôi sắp đến giờ Tiểu Liên về rồi, tôi phải về nấu cơm đây. Nói xong câu này, Lý Vệ Quốc vội vã rời đi. Lý Vệ Quốc vừa đi, Lý Thục Ngọc lại đến. Chị cả, vừa nay có phải Vệ Quốc đến không? Sao em biết hay vậy? Em còn biết chắc cậu ấy đến đưa tiền cho chị. Lý Thục Phân trợn tròn mắt. Chuyện này mà Lý Thục Ngọc cũng đoán ra. Thật ra Vệ Quốc là người đàn ông có trách nhiệm. Chỉ tiếc không gặp được người vợ. Biết nóng biết lạnh. Em đừng nói vậy. Tiểu Liên có thể chỉ là tính thẳng thắn thôi. Chắc không phải người xấu đâu. Hừ, dù sao cậu ấy cũng chẳng phải tốt lành gì. À đúng rồi, Vệ Quốc vừa dặn chị. Chuyện cậu ấy đưa tiền không được để Tiểu Liên biết. Em tuyệt đối đừng nói ra ngoài nhé. Yên tâm, em biết mà. Sáng hôm sau, 10 giờ, cả nhà ba người đúng giờ xuất hiện trước cổng đại học. Buôn bán vẫn náo nhiệt như hôm qua. Công việc tốt thế này, nhanh chóng thu hút sự chú ý và ghen tị của người khác. Nhìn con bé tóc vàng kia tính tiền nhanh ghê. Chắc chắn là tính bừa. Như thế này là làm xấu danh tiếng của cả đám bán hàng chúng ta. Người nói là một cô bán kẹo hồ lô trung niên. Từ khi nhà họ Trình đến đây bán, buôn bán của cô giảm hơn nửa. Nghe vậy,
Người bán bánh bao bên cạnh lập tức hưởng ứng ngay. Cô nói đúng. Người thường sao tính nhanh vậy được? Lão Trịnh, chúng ta tuyệt đối không thể để con bé tóc vàng này làm hỏng phong thái nơi đây. Ý cô là sao? Con gái cô chẳng phải ở gần Đại học Kinh sao? Bảo con bé đến xếp hàng mua đồ ở đó, sẽ lật mặt thật của họ trước bàn dân thiên hạ. Rồi chúng ta cùng hợp sức đuổi cả nhà ba người này đi. Chẳng bao lâu sau, con gái cô ta đến bàn bạc kế hoạch. Ba yên tâm, hôm nay con sẽ dạy cho tên gian thương này một bài học, để từ nay chúng không dám bán ở đây nữa. Trịnh Đình Đình đến trước quầy xiên que nhà họ Trình, cố ý chọn một rổ đầy đồ. Trình Giao nhận rổ, chỉ nhanh chóng đếm que rồi đưa ra đáp án. Cô xinh đẹp, cộng thêm gà rán là 23 tệ 5 hào. Cô tính nhầm rồi đúng không? Dù cô giỏi tính nhầm đến đâu, nhiều đồ vậy, không thể liếc cái là biết 23 tệ 5 hào được. Trình Giao từ lúc nhận rổ đến đếm xong, toàn bộ chưa tới 30 giây. Tôi thấy cô đúng là gian thương, bịa số linh tinh để lừa tiền bọn sinh viên chúng tôi. Trịnh Đình Đình cố ý nhấn mạnh, bọn sinh viên chúng tôi. Quả nhiên, nghe vậy, các sinh viên đang ăn xiên quanh đó lập tức dừng lại. Nhà Trịnh chúng tôi làm ăn luôn ngay thẳng, chưa bao giờ kiếm tiền bẩn. Mọi người đứng đây hôm nay đều là nhân chứng. Nếu tôi tính sai dù chỉ 1 hào, tôi đền gấp trăm. Trịnh Đình Đình cầm máy tính lên. Vậy tôi phải tính kỹ xem sao? Cô vừa nói rổ xiên của tôi bao nhiêu tiền? 23 tệ 5 hào. Nói xong, Trịnh Đình Đình bắt đầu tính toán. Tính mãi một lúc lâu mới xong. Kết quả đúng là 23 tệ 5 hào. Không thể nào, sao lại là 23 tệ 5 hào được? Lão Trịnh và Tôn Tương Tình bên cạnh thất vọng tột độ. Họ đã chuẩn bị sẵn để đuổi cả nhà ba người này đi. Không ngờ con bé tóc vàng này đưa giá. Không phải bịa bậy. Tôi biết ngay cô ấy không tính bừa mà. Khả năng tính nhầm của mỹ nữ xiên que đỉnh thật. Sau này tôi không nghi ngờ cô ấy nữa đâu. Lắng nghe tiếng khen ngợi của mọi người, Trình Giao chỉ nhàn nhạt cười, không hề tỏ ra đắc ý sau khi thắng. Cô chỉ nhìn Trịnh Đình Đình. Xin hỏi cô xinh đẹp này, cô còn thắc mắc gì nữa không? Trịnh Đình Đình tức đến phát điên, nhưng chẳng biết chút giận vào đâu. Vậy xiên que của cô muốn hơi cay hay cay vừa? Lần này đến đây, không những không đuổi được Trình Giao, cô ta còn phải trả tiền. Nhưng cũng đành ngậm đắng nuốt cay thôi. Hơi cay là được. Quầy hàng nhỏ lại rộn ràng như trước. Thấy vụ lùm xùm không ảnh hưởng đến buôn bán, người mua còn đông hơn vì chuyện này. Lý Thục Phân và Trần Quang Huy thở phào nhẹ nhõm. A Giao, vừa nãy là mẹ sợ chết khiếp. May mà có con đấy. Chỉ cần không làm chuyện xấu thì chẳng sợ mà gõ cửa. Chúng ta ra ngoài làm ăn, sau này kiểu chuyện thế này sẽ không ít đâu. Mẹ với ba phải học cách quen dần, rồi bình tĩnh xử lý. Nghe vậy, Lý Thục Phân và Trần Quang Huy nhìn nhau. Sau này kiểu chuyện thế này còn xảy ra nữa. Vợ chồng này chỉ muốn làm ăn kiếm tiền. Không ngờ đằng sau cái ngọt ngào ấy còn ẩn chứa gió tanh mưa máu. À đúng rồi, tí nữa dọn hàng xong còn đi mua ít trái cây làm trà trái cây. Trà trái cây là cái gì vậy? Đợi làm xong mẹ sẽ biết ngay. Về nhà, Trình Giao làm trà trái cây, rồi mang qua cho ông bà ngoại một ít. Hôm nay Trịnh Tiểu Liên được nghỉ, họ hàng bên ngoại cũng ghé qua, nên trong sân nhà rộn ràng hẳn. Em họ, lần trước anh giới thiệu việc cho cậu cả có hài lòng không? Hài lòng, rất hài lòng. Nếu không nhờ anh, cậu cả giờ vẫn là kẻ thất nghiệp lang thang ấy chứ. Nghe vậy, Lý Vệ Quốc định nói gì đó, nhưng cắn môi dưới, cuối cùng chẳng nói gì cả. Thấy Trình Giao đến, Lý Vệ Quốc nở nụ cười. A Giao, cậu nhỏ, mợ nhỏ, con đến tìm ông bà ngoại đây. Nhìn cô gái xinh đẹp bước tới, Trương Lỗi đứng hình luôn. Anh ta chưa từng thấy ai xinh chuẩn thế này. Sớm không đến, muộn không đến, lại đến đúng lúc Trương Lỗi có mặt. Chẳng lẽ cô ta ngửi thấy mùi mà đến?
Rõ ràng là biết Trương Lỗi không tầm thường, nên cố ý qua đây thu hút sự chú ý. Đúng là cóc ghẻ đòi ăn thịt thiên nga. A Giao, ông bà ngoại đang trong nhà. Con mau vào đi. Trình Giao khẽ gật đầu, mang trà trái cây bước vào trong. Cô cả, đây là họ hàng nhà mình sao? Là con gái của chị cả nhà Vệ Quốc ở quê. Cả nhà ba người vừa từ quê lên. Chưa thấy đời bao giờ. Nghe là từ quê lên. Trương Lỗi, ánh tò mò trong mắt lập tức biến mất. Với thân phận của anh ta bây giờ, đương nhiên không thể cưới một cô gái quê về. Dì út, Trình Giao thường xuyên qua nhà mình à? Bình thường cô ấy hay đến vào buổi tối. Sao hôm nay lại đến vào buổi chiều? Ý chẳng ở rượu mà ở núi cao. Nói đến cuối, ánh mắt Trịnh Tiểu Liên dừng lại trên người Trương Lỗi. Tiểu Lỗi, anh thân phận cao quý, không cùng thế giới với Trình Giao đâu. Đừng để đầu óc mê muội mà làm chuyện dại dột. Anh họ, dì út nói đúng lắm. Con bé tóc vàng Trình Giao này sao xứng với anh? Yên tâm, mắt nhìn của anh không tệ vậy đâu. Vậy thì tốt, chỉ là một con bé quê mùa mà còn đòi chữa mắt cho bà ngoại nữa chứ. Thế cô ta biết y thuật sao? Y thuật gì chứ? Chỉ là tự cao tự đại thôi. Tiểu Liên, ai bảo anh Giao không biết y thuật? Mắt của mẹ, con bé chắc chắn sẽ chữa được. Trước khi đổi đồ mới, nhớ định giá trước. Thu mua đồ cũ, tôi khuyên dùng Xuân Siêu ăn.